Mỗi năm thì Thái Lan sản xuất khoảng 3 đến 4 triệu tấn xoài. Nếu mà chia đều cho hơn 70 triệu dân thì trung bình mỗi người Thái Lan ăn cả gần nửa tạ xoài một năm. Nôm na là cứ mỗi tuần người Thái Lan hoàn toàn có thể ăn một quả xoài mà vẫn còn dư. Con số này chưa tính đến lượng xoài xuất khẩu, vì Thái Lan còn nằm trong nhóm những quốc gia xuất khẩu xoài hàng đầu trên thế giới. Với năng suất trung bình khoảng 8 đến 10 tấn trên 1 hectare, xoài không phải là một cây trồng phụ mà là một trong những trụ cột nông nghiệp thực sự của Thái Lan. Ở nhiều vùng, xoài chiếm tỷ trọng lớn đến mức mùa thu hoạch thì gần như quyết định luôn thu nhập cả năm của một người nông dân. Một sự thật thú vị khác là Thái Lan có hơn 200 giống xoài khác nhau, từ xoài xanh ăn chua đến xoài chín ngọt lịm. Trong đó, giống xoài gọi là Nam Đốc Mai được xem là ngôi sao, với giá xuất khẩu có thể cao gấp 2-3 lần xoài thường. Điều này tạo ra một hệ sinh thái xoài cực kỳ đa dạng. Xoài rẻ bán đầy chợ, xoài cao cấp đóng hộp xuất khẩu sang Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Trung Đông. Nghĩa là cùng một loại quả nhưng có thể phục vụ từ tầng lớp bình dân cho đến những phân khúc cao cấp. Ở góc độ kinh tế, xoài mang lại cho Thái Lan nguồn thu xuất khẩu khoảng 200 đến 300 triệu đô la Mỹ mỗi năm, chưa kể các sản phẩm chế biến như là xoài sấy, nước ép hay là mứt xoài. Riêng thị trường Trung Quốc chiếm tỷ trọng lớn, có năm nhập khẩu đến hàng trăm nghìn tấn xoài của Thái Lan. Điều này khiến xoài trở thành một trong những loại trái cây ngoại giao mềm, góp phần đưa hình ảnh Thái Lan ra thế giới. Một chi tiết khá dị nhưng rất thật ở Thái Lan, đó là xoài được dùng nhiều đến mức có cả muối chấm chuyên dụng cho xoài. Loại muối này thường trộn với đường, ớt và gia vị, tạo ra một hỗn hợp vừa mặn, vừa ngọt, vừa cay. Doanh số của riêng nhóm gia vị ăn kèm trái cây này cũng lên đến hàng chục triệu đô la Mỹ mỗi năm. Nghĩa là xoài không chỉ bán được mà còn kéo theo cả một ngành phụ trợ ở phía sau. Nhưng cái hay không nằm ở chỗ họ trồng nhiều, mà nằm ở chỗ họ ăn xoài theo những cách rất khác. Ở nhiều nước, xoài chỉ là trái cây ăn tráng miệng, ăn sau bữa chính. Còn ở Thái Lan, xoài xuất hiện từ đầu bữa đến cuối bữa, từ món khai vị, món chính cho tới tráng miệng. Nó len vào mọi ngóc ngách của ẩm thực Thái Lan. Và đỉnh điểm của sự phá cách này chính là món xôi xoài. Một món ăn mà nếu bạn chỉ nghe tên thôi, có thể sẽ thấy hơi sai sai, nhưng khi ăn rồi, nói lại hợp lý đến mức khó tin. Vì sao người Thái Lan ăn xoài với mọi thứ? Thì cái điểm đặc biệt đầu tiên chúng ta cần phải biết là người Thái không xem xoài đơn thuần là một loại trái cây. Với họ thì xoài giống như một kiểu nguyên liệu nấu ăn đa năng, giống như là hành, tỏi hay là ớt ở trong căn bếp của Việt Nam, nghĩa là hợp vị thì dùng. Cái hay nằm ở việc xoài có thể biến hình theo độ chín. Khi còn xanh, xoài giòn, chua gắt, có thể đem trọn gỏi, làm nộm, ăn kèm muối ớt hoặc nước mắm. Khi chín nó lại mềm, ngọt, thơm, trở thành nguyên liệu cho món tráng miệng hoặc đồ uống. Một loại nguyên liệu mà đảm nhiệm được hai vai trò đối lập như vậy thì gần như là báu vật trong ẩm thực. Chính vì vậy nên xoài ở Thái Lan không bị giới hạn trong một nhóm. Nó đi xuyên qua các món ăn, giống như một cầu nối vị giác, lúc thì làm nền, lúc làm điểm nhấn, lúc lại đóng vai trò cân bằng. Và khi một nguyên liệu có khả năng linh hoạt như vậy thì việc nó xuất hiện khắp nơi là điều gần như tất yếu. Thái Lan thì lại nằm trong vùng nhiệt đới, nơi mà cây xoài gần như là sống khỏe như cây cỏ. Nhiệt độ trung bình ấm, nắng mưa ổn định, đất đai màu mỡ, tất cả tạo điều kiện lý tưởng để xoài phát triển với số lượng lớn. Quả xoài mà chúng ta ăn ngày nay có nguồn gốc từ khu vực Nam Á, đặc biệt là vùng nằm giữa Ấn Độ, Bangladesh và Myanmar, chứ không phải là một cây bản địa của Đông Nam Á. Các nhà khoa học cho rằng xoài đã xuất hiện cách đây khoảng 4.000 đến 5.000 năm, ban đầu là một loại cây mọc hoang trong rừng nhiệt đới. Thời điểm đó xoài không to, không ngọt như bây giờ mà khá nhỏ, nhiều xơ và vị chua là chủ yếu. Nhưng con người thời cổ đại đã sớm nhận ra tiềm năng của loại quả này và bắt đầu thuần hóa, chọn giống dần dần. Điều thú vị là trong quá trình lan rộng, xoài đã được biến đổi rất nhiều. Từ những quả xoài rừng nhỏ và chua ban đầu, con người đã lai tạo ra hàng trăm giống khác nhau. Có loại cực ngọt, có loại thơm đậm, có loại gần như không có xơ. Chính sự tiến hóa này đã khiến xoài trở thành một trong số những loại trái cây có lịch sử lâu đời và có khả năng thích nghi, biến hóa mạnh mẽ, góp phần tạo nên sự đa dạng trong ẩm thực của nhiều quốc gia, đặc biệt là tại các nước nhiệt đới như Thái Lan. Ở nhiều vùng nông thôn, xoài không phải là thứ gì đó quý hiếm. Nó có thể mọc trong vườn, ngoài đường, thậm chí có những mùa chín rộ đến mức người dân phải hái liên tục vì sợ nó sẽ rụng đầy đất. Khi một loại trở nên quá dồi dào, phản xạ tự nhiên của con người là tìm cách tận dụng tối đa và tránh lãng phí. Và từ đó, xoài bắt đầu được đưa vào đủ kiểu chế biến, từ ăn tươi, làm gỏi, muối chua, nấu ăn cho đến làm đồ ngọt. Cứ mỗi lần thừa xoài lại là một lần sáng tạo thêm một món mới. Dần dần nó không còn là giải pháp tình thế nữa mà trở thành một phần cố định của văn hóa ẩm thực. Bây giờ hãy nói đến ẩm thực Thái Lan. Ẩm thực Thái Lan nổi tiếng vì một điều, họ không ăn theo kiểu một vị mà là ăn để cảm nhận sự cân bằng của nhiều vị cùng lúc. Một món ăn đúng chuẩn Thái Lan thường có sự hòa trộn giữa chua, ngọt, mặn, cay và đôi khi thêm cả vị béo. Trong hệ thống vị giác đó, xoài gần như là quân bài chiến lược.
Xoài xanh mang lại vị chua sắc nét, giúp giảm độ ngấy của các món nhiều dầu mỡ hoặc nước cốt dừa. Xoài chín mang lại vị ngọt dịu, giúp làm mềm vị cay hoặc mặn. Nói cách khác, xoài giúp điều vị, thiếu nó thì rất là khó ăn với người Thái Lan. Và đỉnh cao của ẩm thực Thái Lan có lẽ là món xôi xoài. Xôi xoài là một ví dụ kinh điển cho thấy cách người Thái Lan sử dụng vị. Thoạt nghe, nhiều người sẽ thấy không hợp lý, vì trong cái suy nghĩ quen thuộc, xôi phải đậu với thịt hoặc các món mặn, nhưng xôi lại đi với xoài. Thì xôi nếp cung cấp tinh bột, tạo cảm giác no và độ dẻo. Nước cốt dừa mang lại chất béo, tạo độ ngậy và mượt. Xoài chín bổ sung vị ngọt tự nhiên, kèm một chút axit nhẹ để không bị ngấy. Những yếu tố này kết hợp lại tạo thành một cấu trúc hoàn chỉnh, vừa chắc bụng, vừa thơm và vừa cân bằng. Nếu ăn riêng từng thứ bạn sẽ thấy thiếu cái gì đó. Xôi khô thì rất là khó ăn, nước cốt dừa không thì lại ngấy, nhưng xoài thì lại nhẹ. Ghép lại nó giống như ba mảnh ghép hoàn thiện nhau. Đây chính là lý do vì sao một món ăn nghe có vẻ lạ đời lại có thể chinh phục cả khách du lịch quốc tế. Một yếu tố quan trọng khác đó là cách Thái Lan nhìn nhận việc ăn uống. Họ không quá khắt khe trong việc món này phải đi với món kia. Thay vào đó, họ sẵn sàng cởi mở, sẵn sàng thử nghiệm những sự kết hợp nếu thấy hợp vị. Chính sự thoải mái này tạo ra một môi trường cực kỳ thuận lợi cho sáng tạo ẩm thực. Khi không có rào cản tâm lý, người ta dễ dàng thử việc ăn trái cây với môi ớt, trộn trái cây vào gỏi hoặc kết hợp với đồ ngọt với đồ béo. Và trong quá trình thử nghiệm đó, những công thức thành công sẽ được giữ lại, truyền từ đời này sang đời khác. Xoài với tính linh hoạt vốn có trở thành nguyên liệu lý tưởng cho những thử nghiệm như vậy. Nó có thể chơi được với nhiều nhóm nguyên liệu khác nhau mà không bị lạc tông. Vì thế càng thử càng thấy hợp và càng được dùng nhiều hơn. Theo thời gian, xoài không chỉ dừng lại ở vai trò nguyên liệu mà dần trở thành một biểu tượng ẩm thực. Những giống xoài nổi tiếng được coi là đặc sản quốc gia Thái Lan, vừa phục vụ trong nước, vừa xuất đi khắp nơi trên thế giới. Du khách đến Thái Lan gần như mặc định phải thử xôi xoài, giống như một nghi thức nhập môn. Các khu chợ đêm, nhà hàng, quầy hàng rong đều có món này và mỗi nơi lại có một biến tấu riêng. Điều đó khiến hình ảnh của xoài gắn với hình ảnh đất nước, con người Thái Lan và trở thành một phần trải nghiệm du lịch. Khi một nguyên liệu đạt đến mức biểu tượng, nó sẽ càng được sử dụng rộng rãi hơn, không chỉ vì ngon mà còn vì nó đại diện cho bản sắc, và xoài ở Thái Lan chính là một trường hợp như vậy. Nếu phải gói gọn câu chuyện này trong một cái điều gì đó để dễ nhớ thì phải nói như thế này: người Thái không cố tình ăn xoài với mọi thứ. Họ chỉ đơn giản đó là sống trong một môi trường mà xoài quá nhiều, quá linh hoạt và quá hợp với triết lý ẩm thực của họ. Khi một nguyên liệu vừa sẵn có, vừa đa dạng lại phù hợp với cách cảm nhận vị giác thì nó tự nhiên sẽ len lỏi vào món ăn. Không cần ép buộc, không cần lý thuyết cao siêu, chỉ cần ăn thấy hợp là đủ. Và thế là từ một loại trái cây bình thường, xoài trở thành một phần không thể thiếu trong căn bếp của người Thái Lan. Nói vui một chút, trong ẩm thực Thái, xoài không phải món chính hay món phụ mà giống như một thứ đa năng, giống như hành tỏi của chúng ta, lúc cần thì xuất hiện, mà xuất hiện lúc nào cũng cảm thấy rất thú vị và đúng vai. Đó chính là lý do vì sao người Thái có thể ăn xoài với hầu hết mọi thứ, kể cả xôi, mà vẫn thấy hoàn toàn hợp lý. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.